Triệu Lệ Dĩnh, người mà Hoàng Hiểu Minh từng tỏ tình, đã trở thành người mà Phong Thiếu Phong khó lòng với tới. Từ cuộc hôn nhân và ly hôn chóng vánh đến đỉnh cao sự nghiệp, Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh bằng tài năng của mình rằng hôn nhân chỉ là giai đoạn tạm thời, diễn xuất mới là chủ đề chính trong cuộc đời cô. Từ những cảnh cắt tóc và khóc lóc cho đến giải thưởng Phi Thiên, cô ấy đã từng bước tiến lên một cách quyết đoán và duyên dáng. Giờ đây, cô ấy thậm chí còn đón nhận lời khen chân thành của Hoàng Hiểu Minh một cách dễ dàng. Mặt trời có thể lặn, nhưng bình minh của cô ấy sẽ luôn luôn mới mẻ. Thực tế, mối quan hệ của họ có thể đã không cân bằng ngay từ đầu. Dựa trên những trải nghiệm thời thơ ấu, đơn giản là không thể hiểu được sự quyết tâm và ý chí mạnh mẽ của Chao Lia Hinh. Cuộc hôn nhân này chỉ là một giai đoạn nhỏ trong cuộc đời cô, dù sao đi nữa, cô luôn đặt diễn xuất ở vị trí quan trọng nhất trong trái tim mình. 4 năm sau khi ly hôn, khoảng cách giữa họ ngày càng trở nên rõ rệt. Lần này, Triệu Lệ Dĩnh, người từng được Hoàng Hiểu Minh tỏ tình, đã trở thành người mà chồng cũ không thể nào với tới. Công khai tỏ tình. Ngày nay, để giao tiếp tốt hơn với khán giả, nhiều nhóm sản xuất sắp xếp cho các nhà sáng tạo chính tham gia vào các hoạt động quảng bá trực tuyến hoặc ngoại tuyến. Đội ngũ sản xuất của những sự kiện lớn ở một thị trấn nhỏ đương nhiên cũng không thể cưỡng lại được điều này. Khi loạt phim kết thúc, họ đã tổ chức một buổi phát sóng trực tiếp với các diễn viên chính của chương trình làm người dẫn chương trình. Sao cô Triệu và anh Hiểu Minh lại vắng mặt được? Chỉ cần nhìn cách anh Hiểu Minh vẫn tiếp tục tham gia sự kiện tiếp theo, bạn có thể thấy anh ấy tận tâm đến mức nào. Các nhà sáng tạo chính đã trò chuyện sôi nổi trong buổi phát trực tiếp, tạo nên một bầu không khí tuyệt vời. Tuy nhiên, điều khiến mọi người ngạc nhiên nhất là lời tỏ tình đầy tình cảm và ngưỡng mộ của Seo Minh dành cho cô Chao. Thậm chí Seo Minh còn nói rằng mẹ anh cũng rất quý cô Chao, cảm thấy hai người có tính khí và cá tính tương đồng, và không ngừng khen ngợi cô ấy. Cô Triệu khá bối rối nên đã cố che giấu sự ngại ngùng bằng cách tránh ống kính. Mặc dù Hoàng Hiểu Minh thường được coi là người tốt trong làng giải trí Trung Quốc, nhưng lần này anh ấy đã hoàn toàn bị cuốn hút. Tuy nhiên, lời khen mà anh ấy nhận được từ cô Triệu lần này chắc chắn là chân thành. Dù sao thì cô ấy cũng đã bỏ rất nhiều công sức để bộ phim này phù hợp với bối cảnh nhân vật. Cô Triệu đã cắt bỏ mái tóc dài tự nhiên của mình để tạo kiểu tóc ngắn cho nhân vật Lý Khâu. Đôi khi các nữ diễn viên ngần ngại vì không muốn cắt bỏ mái tóc dài của mình. Cô ấy chỉ đơn giản là chọn đội tóc giả, nhưng tóc giả không bao giờ mang lại cảm giác thoải mái như tóc thật. Vì vậy bà Triệu không nghĩ nhiều về điều đó và chỉ nói rằng bà sẽ cắt nó đi. Trong suốt quá trình quay phim, cô Triệu không hề mắc một lỗi nào, dường như đã hóa thân hoàn hảo vào nhân vật Lý Khâu, và khán giả dễ dàng theo dõi cảm xúc của cô ấy cũng như hòa mình vào câu chuyện. Như chúng ta đã biết, cô Triệu rất giỏi trong việc diễn cảnh khóc. Dù là trong Điệp viên công chúa hay câu chuyện Minh Lan, những giọt nước mắt của cô ấy đều có thể chạm đến trái tim người xem và khiến họ cảm thấy chân thành và xúc động. Trong phim, những biến cố lớn ở thị trấn nhỏ, mỗi khi cô Triệu rơi nước mắt, người xem đều cảm nhận được nỗi đau của cô. Diễn xuất của cô trong những cảnh khóc thực sự rất phù hợp và xuất sắc. Hiện nay, bà Triệu được coi là một nhân vật kỳ cựu trong ngành và có tiếng nói riêng. Bà không còn là nữ diễn viên trẻ nổi tiếng như hồi kết hôn với Phong Thiệu Phong nữa. Một mối quan hệ kết thúc bằng hôn nhân chớp nhoáng và ly hôn cũng chớp nhoáng. Nói thẳng ra, cuộc hôn nhân của bà với ông Phân là một mối tình chóng vánh và kết thúc bằng ly hôn nhanh chóng. Nhìn lại, có vẻ như họ đã bắt đầu mối quan hệ khá vội vã. Giống như nhiều cặp đôi khác trong Insider, họ đã yêu nhau trên phim trường. Điều này khá phổ biến. Tuy nhiên, việc những người trẻ tuổi yêu nhau khi cùng quay phim và sau đó phát triển thành một mối quan hệ ngoài đời thực không phải là hiếm gặp. Khi mối quan hệ của họ bị bại lộ, cả hai ngoan cố phủ nhận. Thời gian trôi qua, công chúng dần chán ngán, và cuối cùng, họ đã tát vào mặt nhau. Vào ngày sinh nhật của cô Triệu, cô ấy đã đăng tải những bức ảnh cưới của mình, tạo ra sự chú ý không kém gì thông báo chính thức của Lưu Hàn hồi đó. Sau đó, mối quan hệ của họ tiến triển với tốc độ chóng mặt. Trong suốt thời gian mang thai và sinh nở, điều mọi người tiếc nuối nhất là cô Triệu không có thời gian tổ chức đám cưới và không được chiêm ngưỡng vẻ đẹp quyến rũ của cô trong bộ váy cưới. Nhiều nữ nghệ sĩ nổi tiếng trong ngành giải trí lựa chọn tập trung vào gia đình sau khi kết hôn và sinh con, và một số người lo ngại rằng họ cũng sẽ đi theo con đường này. Rõ ràng, bà Triệu khác biệt so với những người khác, tham vọng của bà đã ngăn cản bà trở thành một người nội trợ. Sau đó, bộ phim Huyền Thoại Phi bắt đầu được phát sóng. Ai cũng nhận thấy cô Triệu đã thay đổi, vẻ mệt mỏi hiện rõ trên khuôn mặt khiến mọi người không khỏi lo lắng về quá trình hồi phục của cô. So với cô Triệu, ông Phong giống như trụ cột của gia đình hơn, luôn ghi nhớ diễn xuất, thậm chí có lúc cô cũng không hiểu được suy nghĩ của ông. Tại sao bà Triệu lại muốn kết hôn? Có phải vì tình cảm chân thành, hay bà cảm thấy mình đang già đi và coi hôn nhân như một nhiệm vụ cần phải hoàn thành? Thật trùng hợp là ông Phân lại xuất hiện đúng lúc này, nếu không thì cũng chẳng sao nếu là người khác. Tôi tự hỏi liệu sau đó ông Phân có tìm ra vấn đề không? Dù sao thì, thay vì được chứng kiến họ tái hôn, mọi người lại nhận được thông báo ly hôn và cuộc hôn nhân kiểu thức ăn nhanh này đã chấm dứt.
Sau khi chia tay, mỗi người đi theo con đường riêng. Cô Chao tiếp tục sự nghiệp diễn xuất, và vào năm 2024 cô đã thành công giành được giải thưởng Phi Tiên Nữ. Kể từ đó, cô ấy đã hoàn toàn rũ bỏ cái bóng của ông Phân. Gần đây, chương trình Những sự kiện lớn ở thị trấn nhỏ đã kết thúc và cô Chao cũng đã nói lời tạm biệt với mọi người trong video. Mới đây, cô Triệu đã cập nhật tài khoản video ngắn của mình, điều này khá hiếm khi xảy ra. Đúng như dự đoán, cô ấy vẫn trông già hơn tuổi và không xuất hiện trong toàn bộ video. Cảnh hoàng hôn trong phim, kết hợp với nhạc nền của cô Triệu, luôn gợi lên một cảm giác u buồn. Mặt trời lặn cũng báo hiệu trời đang tối dần, nhưng ngày hôm sau, nó lại mọc lên như thường lệ, tượng trưng cho hy vọng. Mặc dù không được phổ biến lắm khi mới phát sóng, Si Kang cuối cùng cũng được chú ý. Độ nổi tiếng của bộ phim tiếp tục tăng cao sau đó bởi vì mọi người ngay lập tức cảm thấy rằng nó hoàn toàn khác biệt so với các bộ phim cổ trang trước đây và không có điểm tương đồng nào với chúng. Mặc dù bộ phim đã kết thúc, nhưng cô Triệu vẫn không ngừng hoạt động. Cô ấy vẫn đang nỗ lực hết mình vì đam mê và gần đây tiết lộ rằng cô sẽ tham gia một sự kiện. Nghe tin này, người hâm mộ vô cùng háo hức, tự hỏi liệu cô Triệu với danh tiếng và vị thế hiện tại, có phải là nghệ sĩ biểu diễn cuối cùng hay không? Thành công của bà Triệu ngày hôm nay có thể phần lớn là nhờ sự đánh giá cao của những người có tầm ảnh hưởng, nhưng quan trọng hơn, đó là nhờ chính sự nỗ lực không ngừng nghỉ của bản thân. Bà đã tự tạo dựng nên con đường riêng cho mình. Những năm đầu sự nghiệp, Triệu Lệ Dĩnh từng bị đối xử tệ bạc và bị người trong ngành xa lánh. Khuôn mặt tròn trịa của cô ấy bị chế giễu là mặt người hầu gái, xuất thân quê mùa bị coi thường. Thế nhưng cô ấy đã tạo nên hiện tượng rating với Lưu Chân và The Journey of Flower, biến định kiến thành bàn đạp, từ chỗ bị ghét bỏ khắp nơi đến việc trở thành nữ hoàng hàng đầu. Sự trở lại của Triệu Lệ Dĩnh chứng minh, không cần vốn đầu tư, bạn vẫn có thể làm cả thế giới phải im lặng bằng tài năng của mình. Những định kiến trong ngành rất cay nghiệt và thẳng thừng, họ cho rằng khuôn mặt tròn trịa của cô là của một người giúp việc. Các nhà đầu tư công khai nói rằng cô không thể đảm nhận vai chính và giới thời trang không thích xuất thân quê mùa và sự thiếu thanh lịch của cô. Ngay từ đầu sự nghiệp, cô đã bị từ chối khi làm người mẫu cho tạp chí vì chiều cao và hình dáng khuôn mặt. Ngay cả khi làm diễn viên quần chúng, cô cũng không có phong cách ăn mặc chỉnh tề. Phấn mắt màu xanh và lông mày lem luốc khiến cô bị chế giễu như một cô gái chụp ảnh hạng xoàng đến từ vùng ngoại ô nông thôn. Điểm xuất phát của các nữ diễn viên cùng thế hệ cao đến mức khó tin. Lý Tần vào vai Xuê Bảo Trai lúc trẻ trong Hồng Lâu Mộng, ngay sau khi ra mắt, rồi sau đó nhận được đề cử giải Bách Hoa cho vai Dương Khai Huy trong Lập Quốc Dân Đảng. Tống Nghị, dù xuất phát từ vị trí thấp hơn, cũng đã tạo dựng được tên tuổi với Hồng Lâu Mộng, trong khi Triệu Lệ Dĩnh lúc đó chỉ đóng một vai phụ nhỏ trong Đám Cưới Vàng và chỉ có được vai Thanh Diệp trong Tân Mỹ Nhân. Sau nhiều năm nỗ lực, cô ấy bị những kẻ chuyên bắt nạt trên mạng nhắm đến một cách không ngừng nghỉ. Khi xuất hiện trên chương trình tạp kỹ Happy Cam và giúp một thành viên khác lấy nước, cô ấy bị chỉ trích là mưu mô, làm bẩn chai nước và là một người nhà quê không biết phép tắc. Khi quảng bá cho một thương hiệu quốc tế và đọc các khẩu hiệu quảng cáo bằng tiếng Anh, cách phát âm của cô ấy bị chế giễu là frog, te, u, du, phu, la, u, buộc thương hiệu phải xóa video dưới áp lực. Cư dân mạng thậm chí còn tìm ra bức ảnh cô ấy ăn bánh bao hấp ở hậu trường, chế nhạo cô ấy là một người nhà quê khao khát nổi tiếng. Huyền thoại Lỗ Chân là vai diễn đột phá của cô, đạt được nhờ sự quyết tâm phi thường. Khi đoàn làm phim tuyển chọn nữ chính, mọi người đều ưu tiên những nữ diễn viên có khuôn mặt chữ V, nhưng đạo diễn đã bác bỏ những ý kiến phản đối và chọn cô. Cô đã không phụ lòng tin, nghiên cứu nhân vật và hoàn toàn nhập tâm vào vai diễn. Trong phim, Lỗ Chân không dựa dẫm vào đàn ông để được cứu rỗi mà tự mình khẳng định vị thế trong triều đình bằng khả năng của bản thân. Bộ phim đạt tỷ lệ người xem hơn 2% chỉ trong 3 ngày và thậm chí trở thành phim ăn khách ở Hàn Quốc, trực tiếp dập tắt những nghi ngờ ban đầu của những người từng chỉ trích cô. Câu trả lời của cô ấy luôn trực tiếp và đi thẳng vào vấn đề. Khi một phóng viên hỏi về những tin đồn về các quy tắc bất thành văn trong ngành giải trí, cô ấy thẳng thừng nói, thay vì lãng phí thời gian bôi nhọ tôi, anh nên tự hoàn thiện bản thân đi. Khi một công ty tiếp thị đòi 500.000 nhân dân tệ để gỡ bỏ một bài báo, cô ấy đáp lại, được thôi, đồ khốn nạn, và giữ vững lập trường. Khi một nhà phê bình phim chỉ trích bộ phim Princess Asian, cô ấy lập tức phản bác, nếu anh không thích thì đừng xem, đừng cố gắng tìm chỗ đứng của mình ở đây. Đây chính là hình ảnh thu nhỏ của câu nói, một chiếc dùi sắc nhọn giấu trong bao tải lưỡi của nó lộ ra hoàn toàn. Dù bị bôi nhọ đến đâu, cô ấy chưa bao giờ nghĩ đến việc thỏa hiệp. Khi còn là diễn viên phụ, cô ấy luôn nghiêm túc với mọi vai diễn nhỏ. Khi bị chế giễu là thiếu học thức, cô ấy chăm chỉ học hành trong bí mật. Khi phong cách của cô bị chỉ trích, cô dần dần tìm ra kiểu lông mày và kiểu tóc phù hợp với mình. Không có sự hậu thuẫn của vốn đầu tư hay sự bảo hộ của một công ty lớn, cô đã xây dựng danh tiếng của mình thông qua từng vai diễn. Ngay cả mâu thuẫn với người quản lý cũng không ngăn cản được cô ấy thành công. Người quản lý đầu tiên của cô, Heju,
đã đưa ra những lời chỉ trích bóng gió sau khi rời đi, và người quản lý thứ hai, Trang Duy Chia, than thở, tôi đã chứng kiến đế chế của anh ta sụp đổ. Cô ấy không tranh cãi hay vướng vào rắc rối, thay vào đó, cô ấy đã tạo nên kỷ lục 20 tỷ lượt xem với Hành trình của Hoa. Những bài báo cho rằng cô ấy có nhân cách kém và trí tuệ cảm xúc thấp đã sụp đổ trước những thành tựu không thể phủ nhận của cô. Những ngày đầu sự nghiệp, cô chưa từng được hưởng một ngày nào trong những đặc quyền của ngành giải trí, trong khi những người khác dựa vào các mối quan hệ để có được vai chính, cô phải thử vai hàng chục lần. Trong khi những người khác được yêu mến và chiều chuộng, cô phải đối mặt với những lời lăng mạ trên mạng bảo cô hãy rời khỏi ngành giải trí. Trong khi những người khác dễ dàng có được người hâm mộ bằng cách xuất hiện trên các chương trình tạp kỹ, cô bị chế giễu vì cư xử thiếu lễ độ ngay cả khi chỉ nhặt rau trên chương trình Nhà hàng Trung Hoa. Mọi sự khinh miệt đều trở thành bàn đạp giúp cô thành công. Khuôn mặt tròn trịa của cô không còn đồng nghĩa với khuôn mặt của một người hầu gái xuất thân từ vùng quê trở thành lợi thế khi cô vào vai những nhân vật thuộc tầng lớp thấp, và tính cách thẳng thắn của cô trở thành dấu ấn giúp cô nổi bật so với các nữ diễn viên khác. Những người từng chế nhạo cô sau này lại xem phim của cô và sử dụng phong cách Minh Lan mà cô đã phổ biến. Những năm đầu đời, bà phải đối mặt với định kiến và sự cản trở. Không có con đường tắt, không có ân nhân nào giúp đỡ, bà hoàn toàn dựa vào tinh thần bất khuất của mình để vươn lên. Những người từng coi thường cô ấy giờ chỉ có thể đứng nhìn cô ấy chuyển sang đóng phim truyền hình thực tế và đạt được tỷ lệ người xem cao hơn, cũng như nhận được nhiều lời khen ngợi từ giới phê bình. Sự trở lại của cô ấy thực sự rất đáng hài lòng, nhưng liệu định kiến đối với người bình thường trong ngành giải trí đã biến mất chưa? Bạn nghĩ những người mới nổi hiện nay có thể đi theo con đường của cô ấy không?